Không chỉ có cảnh đẹp vùng biển, ẩm thực Hải Phòng còn gây nhớ nhung bao thực khách. Không phải món ăn xa hoa, đặc sản Hải Phòng mang chất mộc và giản dị. Sau đây kênh Thầy Quế Vlog sẽ gợi ý 10 đặc sản ai đến cũng phải thử cho bằng hết kèo tiếc nuối nhé. Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay. 1. Bánh đa cua Bề Bà Cụ. Địa chỉ 179 Cầu Đất, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 35.000 Việt Nam đồng đến 45.000 Việt Nam đồng. Đặc sản Hải Phòng đầu tiên phải kể đến chính là món bánh đa cua huyền thoại. Không quá khó để tìm được quán bánh đa cua ở thành phố Hoa Phượng Đỏ, nhưng ấn tượng nhất vẫn là thương hiệu Bà Cụ. Quán của bà đã phục vụ người dân được 4 đời, hơn 50 năm gắn bó với nghề. Quán Bà Cụ có hai lựa chọn chính là bánh đa trộn và nước. Bánh đa đỏ đặc trưng của thành phố Cảng sau khi được trần qua nước sôi, thì bày biện cùng rau, các loại hải sản, chả và chan nước dùng. Nếu ăn trộn bạn sẽ có bát nước dùng ăn kèm bên ngoài. Một bát bánh đa cua đầy đủ bao gồm tôm, chả cá, chả thịt viên, gạch cua, chả lá lốt và rau. Nước dùng thanh ngọt từ xương hầm, đậm vị cua đặc trưng. Ăn một lần mà du khách sẽ quyến luyến mãi. 2. Bánh mì que Bà Già. Địa chỉ 57 Lê Lợi, Máy Tơ, Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 2.000 Việt Nam đồng đến 15.000 Việt Nam đồng. Bánh mì cay Hải Phòng đặc sản mà ai cũng hiện lên hiện xuống đây. Nhắc đến bánh mì que nhớ ngay đến thương hiệu Bà Già ở Lê Lợi. Cứ đến giờ mở cửa ai cũng bị hấp dẫn bởi bếp bánh mì thơm lừng, nóng hổi trên vỉa hè của mấy bà. Đôi tay là nghề thao tác nhanh như máy. Nào là nhồi pate, người thì rạch bánh, nướng bánh và gói bánh cho khách. Không biển hiệu lấp lánh, không bàn ghế gỗ sang trọng, vài chiếc bàn nhựa và ghế nhựa quen thuộc, khách vẫn nườm nượp đến mua mỗi ngày. Cụ Toàn đã phục vụ thành phố hơn 20 năm nay. Đây là cô Thủy con gái tiếp quản và duy trì, chất lượng bánh mỗi ngày một tăng lên, chứ không có ít đi đâu các bạn nhé. 3. Cháo quái. Địa chỉ chợ Cột Đèn, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 10.000 Việt Nam đồng. Món gì ăn sướng nhất Hải Phòng? Cháo quái, chứ còn gì nữa. Đặc sản Hải Phòng không được bỏ qua cái món này đâu. Cháo được nấu sánh mịn như loại cháo xay nhuyễn thành bột. Ấn tượng nhất là màu xanh lá cây của cháo, non mà mát mắt lắm. Xương heo ninh như để lấy nước, rau ngót xay được chắt lọc kỹ để lấy màu nước, hoặc có thể dùng lá dứa. Cháo khi ăn có vị ngọt thanh của nước xương và rau xanh nên rất tốt cho sức khỏe. Cháo quái thường ăn cùng đậu xanh bùi và rắc thêm hành khô vàng ươm. Thơm nức, ăn xong quái phải biết. 4. Nem cua bể. Địa chỉ 92 Trần Nhật Duật, Cầu Đất, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 45.000 Việt Nam đồng đến 50.000 Việt Nam đồng. Món tủ của nhiều tín đồ ăn uống đây rồi. Đặc sản Hải Phòng chính là nem cua bể chứ đâu. Ai chưa đến Hải Phòng cũng biết đến em nó luôn. Đến Trần Nhật Duật sử sương sương vài chiếc nem cua bể thần thánh cho đỡ thèm. Nem sau khi được khách ô nương mới bắt đầu rán nóng trên chảo dầu sôi. Khi chín, vỏ nem có độ giòn tan, phần nhân thì đầy ắp và thơm vô cùng. Phần nhân có lẽ chính là linh hồn của món nem này với thịt cua bể tươi, thịt lợn xay, mộc nhĩ, nấm hương, miến và cà rốt, giá đỗ. Bạn có thể gọi thêm bún ăn kèm với nem cho đỡ ngấy. Ăn xong thì bạn có thể mua mang về làm quà đỡ nhé. 5. Các món ốc. Địa chỉ ốc Thùy Dương, 30/263 Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng. Ốc Chị Hoa, 69 Máy Tơ, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 200.000 Việt Nam đồng đến 400.000 Việt Nam đồng. Thành phố Hải Phòng là nơi có biển và hệ thống cảng chủ chốt của nước ta.
Chính vì thế nơi đây có nguồn hải sản phong phú và đa dạng. Thưởng thức đặc sản Hải Phòng thì chắc chắn phải ăn ốc nhé. Ốc Hải Phòng khác hoàn toàn với hương vị Hà Nội và Sài Gòn. Gọi tên hai quán ốc tiêu biểu của thành phố chính là ốc Thùy Dương và Hoa Ốc. Đây là hai địa chỉ thân quen của nhiều bạn trẻ ở đây. Đứng trước cửa quán ai cũng bị lóa mắt bởi chính là gian sập vô vàn các loại hải sản tươi sống được bày ra cho khách lựa chọn. Sau khi bạn chọn ăn món gì thì chủ quán mới tiến hành chế biến ngay tại chỗ. Nhất định phải thử một số món best seller như càng củ kỳ xào me, sò đỏ nướng mỡ hành, đặc biệt là ốc hương trứng muối nhé. 6. Bánh đúc tàu. Địa chỉ 186 Hai Bà Trưng, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 10.000 Việt Nam đồng đến 20.000 Việt Nam đồng. Một món ăn đặc sản Hải Phòng vô cùng mộc mạc khác chính là bánh đúc tàu. Địa chỉ quen thuộc cho món ăn này tọa lạc tại 186 Cát Dài, giờ đổi thành 186 Hai Bà Trưng. Đây là địa chỉ quán ăn ngon nổi tiếng ở Hải Phòng được nhiều người biết tới. Người dân địa phương vẫn quen gọi quán này là bánh đúc Cát Dài. Đến đoạn ngã tư này thì thấy quán nhỏ đông người là đúng địa chỉ. Chủ quán là cô Truyền. Với thâm niên bán bánh đúc tàu đã hơn 27 năm nay, cô được truyền lại tay nghề từ một người thân lấy chồng là người Hoa. Cứ thế, công thức làm món bánh này được lưu giữ đến bây giờ. Bánh đúc nóng hổi trắng nõn được đặt trong khay lớn, hấp dẫn. Một bát bánh đúc tàu đầy đủ sẽ có bánh đúc cắt nhỏ, thịt và tôm rán kỹ, đu đủ, mộc nhĩ thái sợi và chan đậm nước mắm giấm ớt. Nếu muốn ăn cay thì nêm chút ớt vừa miệng. Bánh khi đến tay khách còn giữ nguyên độ nóng, cùng mùi thơm các loại nguyên liệu hòa quyện và mê. 7. Bánh bèo Hải Phòng. Địa chỉ đối diện 65 Chu Văn An, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 15.000 Việt Nam đồng đến 33.000 Việt Nam đồng. Ngoài bánh mì cay, một đặc sản Hải Phòng khác mà ai đến cũng phải thử đó chính là bánh bèo. Không phải loại bánh bèo trong chén bé và có ruốc tôm như ở miền Trung. Bánh bèo Hải Phòng xù thịt. Vì ngày ra quán bánh bèo cô Mây, vì cả thành phố đã biết đến hương vị đặc trưng của món bánh cô làm. So với mặt bằng chung tại thành phố, bánh bèo của cô mềm từ bột gạo xay, nhất thịt mộc nhĩ bên trong. Nhưng linh hồn tạo nên sự khác biệt giữa quán của cô so các quán khác chính là nước sốt. Nước chấm được ninh từ xương ống để lấy vị ngọt thanh, đậm vị. Khi ăn dắt thêm rau mùi tà thơm là hết sạch đấy nhé. Nhiều thêm chút chí trường tê cay đặc trưng của người Hải Phòng nhé. 8. Sủi dìn và chè vừng. Địa chỉ 65 Đinh Tiên Hoàng, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 15.000 Việt Nam đồng. Có bánh đúc tàu thì phải nhớ cả sủi dìn. Tiết trời mùa đông miền Bắc nhất định phải ăn món sủi dìn và chè vừng. Đây cũng là đặc sản Hải Phòng mà người dân địa phương yêu thích. Sủi dìn tưởng xa là gì? Ấy thế mà lại chính là bánh trôi tàu. Sủi dìn chính là cách gọi của người Hoa đấy các bạn. Bát chè thơm nồng nóng hổi, dậy vị gừng, thêm mùi thơm của lạc giang, dừa nào. Phần nhân cũng giống với bánh trôi tàu ở Hà Nội. Nhân vừng đen, đậu xanh ngọt bùi. Món ăn giản dị nhưng khiến bao người xao xuyến. 9. Giá bể xào món đặc sản Hải Phòng. Địa chỉ 112 Hàng Kênh, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 15.000 Việt Nam đồng đến 20.000 Việt Nam đồng. Không phải ai cũng biết con giá bể và cũng không phải ai biết đến món giá bể xào. Ai muốn thưởng thức món ăn đặc sản Hải Phòng này có thể đến đây. Nổi tiếng thành phố về giá bể thì chắc chắn là giá bể xào bà Minh Hàng Kênh. Hơn 30 năm có lẽ, bà Minh luôn cần cù đúng giờ phục vụ người dân. Vào tiết trời mùa đông, giá bể chính là món ăn được người Hải Phòng say lịm. Giá bể Hàng Kênh không bị dai, khi ăn cảm thấy có độ giòn làm miệng. Thịt giá bể ngọt, hòa quyện cùng gia vị và đặc biệt là nước sốt chua ngọt, chút tê cay mà ham. Quán còn có cả gỏi giá bể và bì bò cho bạn thử nhé. 10. Bún cá cây Hải Phòng.
địa chỉ 66 Lê Lợi, thành phố Hải Phòng. Giá tham khảo 30.000 Việt Nam đồng đến 45.000 Việt Nam đồng. Món bún cá là đặc sản Hải Phòng gây báo biết bao thực thần. Đừng bỏ lỡ cơ hội thưởng thức bún cá cay khi đến Hải Phòng nhé. Dừng xe ngay tại địa chỉ 66 Lê Lợi để thưởng thức em nó nào. Cá được tẩm ướp vừa miệng rồi đưa vào chảo dầu ngập chiên giòn dùng ăn cùng nước dùng thanh thanh thì miệng chê. Còn có cả lòng cá giòn và chả cá nữa, topping siêu ú. Trên đây là 10 món đặc sản Hải Phòng mà ai đi du lịch cũng phải thưởng thức cho bằng hết thì thôi. Đừng quên tham khảo thêm địa chỉ ăn trưa Hải Phòng. Chúc các bạn có một chuyến du lịch thành phố Hoa Phượng Đỏ thật nhiều niềm vui. Các bạn hãy bấm đăng ký, chia sẻ và nhấn chuông kênh Thầy Quế Vlog để đón xem nhiều video hay và bổ ích nữa nhé. Cảm ơn các bạn.